một đế chế từng san bằng Bắc Đà, thiêu rụi nền văn minh Ba Tư. Một đế chế đã chinh phạt tận Ba Lan, Hungary, đè bẹp những hiệp sĩ Cơ đốc giáo. Một cơn cuồng phong chưa từng biết đến thất bại đã thổi tung mọi biên giới. Thành trì nào đủ sức cản bước vó ngựa ấy? Cơn bão nào đủ mạnh để nhấn chìm hạm đội của họ? Và dân tộc nào có thể đối mặt trực diện với cơn thịnh nộ đó? Năm 1259, Đại Hãn Mông Kha, người giành được ngai vàng sau những cuộc tranh quyền dữ dội giữa các dòng dõi hoàng tộc như Oa Khoát Đài và Sát Hợp Đài, nay đích thân dẫn đầu chiến dịch quyết đánh sập thành Điếu Ngư, cánh cổng cuối cùng ngăn bước tiến xuống phương Nam. Do danh tướng nhà Tống, Vương Kiên, trấn giữ, cuộc vây hãm kéo dài hơn 5 tháng nhưng Kiên thành bất khả xâm phạm. Đến tháng 8 năm 1259, Mông Kha Đại Hãn bị thương nặng do đạn đá từ máy bắn đá của quân Tống bắn ra từ trong thành Điếu Ngư, và không lâu sau đó, ông băng hà. Cái chết đột ngột của Mông Kha đã tạo nên một biến động lớn. Khi ấy, Hốt Tất Liệt đang dẫn quân vượt Trường Giang, vây chặt Ngạc Châu, thì nhận được tin cấp báo về sự tử trận của anh mình. Giữa lúc giới quý tộc Mông Cổ đang chuẩn bị suy tôn em ruột của Hốt Tất Liệt là A Lý Bất Kha lên ngôi Đại Hán, Hốt Tất Liệt nóng lòng muốn đem quân về nước để tranh ngôi. Nắm bắt thời cơ, Giả Tự Đào, tể tướng nhà Tống, đã xin thương nghị nếu Hốt Tất Liệt chịu lui quân, họ sẽ nộp phần Giang Bắc vào hàng năm cống nạp 20 vạn lạng bạc cùng 20 vạn tấm lụa. Hốt Tất Liệt chấp nhận, ký hòa ước và lập tức kéo đại binh về nước. Vào tháng 5 năm 1260, tại Yên Kinh, nay là thủ đô Bắc Kinh, Hốt Tất Liệt đã chính thức tổ chức đại lễ xưng Hán với sự ủng hộ vững chắc từ các tướng lĩnh dày dạn kinh nghiệm từng chinh chiến ở miền Nam Trung Quốc. Nhưng cũng chỉ ít lâu sau đó, tại cố đô Karakorum xa xôi, một lễ đăng cơ khác cũng diễn ra. A Lý Bất Kha, người được đông đảo các thân vương du mục cùng giới quý tộc truyền thống ủng hộ, đứng lên tuyên bố quyền lực. Cuộc nội chiến kéo dài từ năm 1260 đến 1264 không chỉ đơn thuần là những trận chiến binh đao, mà còn là một cuộc đấu trí ngoại giao cam go và những liên minh phức tạp. Những trận chiến cứ thế lan rộng không ngừng từ cố đô Karakorum cho đến tận vùng Tân Cương rộng lớn, biến toàn bộ lãnh thổ Mông Cổ trở thành một chiến trường khốc liệt chưa từng có trong lịch sử. Hốt Tất Liệt với đội quân thiện chiến từ Trung Nguyên, vũ khí công thành và lương thực phong phú, dần dần chiếm được ưu thế. Năm 1264, sau chuỗi dài những thất bại nặng nề trên chiến trường, A Lý Bất Kha buộc phải chấp nhận đầu hàng. Tuy nhiên, chỉ 2 năm sau đó, vào năm 1266, A Lý Bất Kha đã bị đầu độc chết trong tù. Cái chết nghiệt ngã này chính thức khép lại một chương khốc liệt nhất trong lịch sử đế chế Mông Cổ. Hệ quả của cuộc nội chiến đó để lại một vết thương không thể lành lại. Dù đã giành được ngôi Đại Hán, nhưng Hốt Tất Liệt lại không được sự công nhận từ các Hán quốc phía Tây. Từ đây, đế quốc Mông Cổ hùng mạnh một thời chính thức tan rã, chia thành 4 thực thể độc lập rõ rệt: Nhà Nguyên ở Trung Hoa, Kim Chướng Hãn Quốc ở Nga, Sát Hợp Đại Hãn Quốc tại Trung Á và Y Nhi Hãn Quốc ở Ba Tư. Dù đế chế đã rạn nứt không thể hàn gắn và quyền lực của Đại Hãn không còn bao trùm toàn cõi như xưa, nhưng tham vọng của Hốt Tất Liệt vẫn không hề suy giảm. Thậm chí, khi một chương sử đẫm máu vừa khép lại, một chương khác còn vĩ đại và dữ dội hơn đã hé mở. Năm 1267, mây xám phủ kín bầu trời vùng Giang Hán. Dòng sông vốn hiền hòa bỗng trở nên bất thường. Từng đợt sóng ngược dâng lên như linh cảm từ đất trời báo hiệu một biến cố kinh thiên. Không ai ngờ rằng đó sẽ là khúc dạo đầu cho một cơn cuồng phong vĩ đại kéo dài suốt gần một thập kỷ, chấn động cả Đông Á. Trên tấm bản đồ rộng lớn của lục địa, ánh mắt tham vọng của Hốt Tất Liệt, vị đại hán đầy dã tâm của đế quốc Mông Cổ, không chỉ dừng ở thảo nguyên phương Bắc. Giờ đây tham vọng của ông ta đã vượt cả dãy Thiên Sơn, vượt qua Trường Giang, hướng về Lâm An, và xa hơn nữa là những vùng đất phía nam như Đại Việt, Chiêm Thành và cả tận cùng đảo quốc Java. Nhưng để mở cửa xuống phương Nam, Hốt Tất Liệt phải phá được 2 tòa thành trọng yếu của Nam Tống, Tương Dương và Phản Thành, như 2 cánh cửa cuối cùng giữ lại hơi thở cho một triều đại đang hấp hối. Cuối năm 1267, khi những bông tuyết đầu tiên của mùa đông rơi trên nền đất Tương Dương, A Chuẩn, Mãnh Tướng,
đã từng dày dạn khói lửa ở chiến trường Tây Vực, từng khiến các bộ lạc phương Bắc khiếp vía với chiến thuật thần tốc và lối đánh dữ dội như bão sa mạc. Được lệnh của Đại Hán Hốt Tất Liệt, chỉ huy toàn bộ đại quân bắt đầu tiến hành cuộc bao vây tòa thành kiên cố nhất Đại Tống. Bên cạnh A Chuật là Lưu Trịnh, một tướng Hán từng giữ chức trong quân Tống nhưng đầu hàng sau nhiều biến loạn, mang theo cả kho kinh nghiệm về thủy chiến và địa thế vùng Giang Nam. Người thứ ba là A Lý Hải Nha, một chiến binh gốc Mông Cổ, nổi tiếng với sự tàn bạo, một cơn ác mộng bằng xương bằng thịt. Truyền thuyết kể rằng nơi nào ông ta đi qua, đất sẽ nhuộm màu máu, chỉ còn lại tàn tích và những thành quách cháy đen. 3 danh tướng, một mục tiêu, một chiến dịch kéo dài suốt 7 năm trời, như một lưỡi dao từ từ rạch toang tấm áo giáp kiên cường của Nam Tống. Bên kia chiến tuyến, thành Tương Dương đứng hiên ngang giữa trời giông tố, giống như một ngọn hải đăng không chịu khuất phục trước cơn bão dữ. Trấn thủ nơi đây là Lữ Văn Hoán, một trung thần bất khuất. Dưới chân thành, quân Mông Cổ dàn trận suốt năm này qua tháng khác, vây chặt như một chiếc gọng kim khổng lồ siết lấy yết hầu triều Tống. Phan Thanh ở kế cận, do Phạm Ứng Đầu trấn giữ, một vị tướng ít được nhắc đến, nhưng là người từng nhiều lần phá vây, đưa quân tiếp viện vào Tương Dương trong những đêm tối mịt mùng, nơi mỗi bước đi đều là một lần đánh cược mạng sống. Những mũi tên lửa như mưa sa, những dòng sông máu chảy xuyên qua các chiến hào, mỗi mét đất quanh Tương Dương và Phàn Thành trở thành một nghĩa địa. Người ta nói ban đêm không cần đèn đuốc, vì trời đỏ rực bởi hỏa tiễn và thành cháy. Tiếng ngựa hí, tiếng tù vào Mông Cổ vang vọng giữa thâm u rừng núi. Mỗi đêm đều như đêm cuối cùng, mỗi ngày đều như thời khắc tận thế. Những viên đạn đá xé toạc bầu trời, những trận đánh công thành mà máu nhuộm vách thành Tương Dương trở nên đỏ thẫm, những mũi tên tập dầu cháy sáng rực cả bầu trời. Cả vùng Giang Hán hóa thành địa ngục. Nhưng dù vây hãm suốt 7 năm, Mông Cổ vẫn chưa thể xé toang bức thành đồng ấy. Đến năm 1273, Tương Dương thất thủ. Lữ Văn Hoán mở cửa thành đầu hàng sau nhiều năm cố thủ, nhưng triều đình Nam Tống lại bỏ mặc. 6 năm máu đổ không được tiếp viện, không được chi viện lương thảo. 2 tòa thành kiên cố rơi vào tay Mông Cổ như một định mệnh tàn nhẫn. Ngay sau đó, tháng 11 năm 1274, Hốt Tất Liệt phái đại quân vượt biển tấn công Nhật Bản, một hành động thách thức cả thiên nhiên. Hạm đội khổng lồ ước tính khoảng 3 vạn quân bị cơn bão Kamikaze, Thần Phong, đánh tan xác ngoài khơi Kyushu, nhấn chìm cả hạm đội vào lòng biển sâu. Trong đất liền, quân Nguyên tiếp tục dồn ép. Giả tự đạo, gian thần nhà Tống, bỏ thành tháo chạy dù trong tay có 13 vạn quân, khiến cả vùng Vụ Hồ sụp đổ. Tả thừa tướng Bá Nhan đã chia quân 2 ngả, đánh thốc vào Ngạc Châu, Dương Châu, Hợp Châu, Đàm Châu. Đến năm 1276, Lâm An thất thủ, triều đình Tống tan rã, Tống cung đế bị bắt. Nhưng sóng chiến tranh chưa ngưng. Ở đảo Nhai Sơn, những vị trung thần còn lại như Lục Tú Phu và Trương Thế Kiệt dựng cờ kháng chiến, đưa ấu đế Triệu Bính lên ngôi. Đến mùa xuân 1279, giữa làn mưa tên, Lục Tú Phu bế ấu chúa nhảy xuống biển, nhà Tống chính thức cáo chung. Biển đã chôn vùi nhà Tống, nhưng cũng từ biển, một cơn cuồng phong mới đang hình thành. Đại Nguyên, sau khi thống nhất phương Bắc và quật ngã Nam Tống, bắt đầu nhìn ra thế giới bằng ánh mắt của một bá chủ. Một chiến dịch chưa từng có trong lịch sử phương Đông sắp bắt đầu, nơi kẻ chinh phục giờ đây lại đối mặt với sức mạnh mà Gươm Giáo không thể khuất phục. Một 140.000 quân, 4.000 chiến thuyền. Một đế chế chưa từng biết đến thất bại. Họ đến như một cơn sóng thần, nghĩ rằng có thể nuốt chửng cả thế giới. Thế nhưng kẻ thù vĩ đại nhất của họ lại không phải là con người. Sau thất bại cay đắng năm 1274, cơn thịnh nộ của Đại Hán Hốt Tất Liệt bùng lên biến thành quyết tâm,
với một sự chuẩn bị quân sự chưa từng có. Ông hạ lệnh tập hợp một hạm đội khổng lồ, gấp nhiều lần so với lần đầu, sẵn sàng cho cuộc xâm lược Nhật Bản lần thứ hai. Năm 1281, bầu trời Triều Tiên và miền Nam Trung Hoa bị che phủ bởi những cánh buồm. Hạm đội Đại Nguyên được chia làm hai cánh. Cánh quân phía đông với 40.000 quân và 900 tàu chiến do tướng Hồng Trà Khâu, một tướng người Hán, cùng tướng Cao Ly là Kim Phương Khánh dẫn đầu, khởi hành từ Triều Tiên, dong buồm tiến về phía đông. Lực lượng chủ lực là cánh quân phía nam, với 100.000 quân và 3.500 tàu chiến, do tướng Phạm Văn Hổ, một tướng người Hán, từng phục vụ nhà Tống, rồi đầu hàng nhà Nguyên, cùng với tướng A Tháp Hải, vị tướng vô cùng dũng mãnh và thiện chiến, căng buồm tiến lên từ miền Nam Trung Quốc. 140.000 binh sĩ, hơn 4.000 tàu chiến, một con số đủ để nghiền nát bất kỳ quốc gia nào trên đất liền. Hàng vạn chiến binh Mông Cổ, quân Hán, quân Triều Tiên, tất cả đều nhăm nhe tiến về vùng đất nằm phía chân trời, mang theo một niềm tin sắt đá vào sự bất khả chiến bại của mình. Ở phía bên kia vùng biển, sau 7 năm, những samurai đã học được cách lấy lại sự tự tin sau những sợ hãi ban đầu. Dưới sự lãnh đạo của mạc phủ Kamakura và quan nhiếp chính Hojo Tokimune, đã biến toàn bộ bờ biển vịnh Hakata, nơi quân Nguyên có khả năng đổ bộ cao nhất, thành một pháo đài bất khả xâm phạm. Một bức tường đá cao 2 mét, dài hàng chục dặm, sừng sững như một lời thách thức. Các samurai với tinh thần võ sĩ đạo đã dùng thuyền nhỏ len lỏi vào giữa hàng ngũ tàu lớn của quân Nguyên vào ban đêm, phóng hỏa, phá hoại và gây ra những thiệt hại không nhỏ. Mỗi tiếng reo hò của họ giữa màn đêm u tối là một lời khẳng định rằng Nhật Bản không phải là một miếng mồi dễ nuốt. Tháng 6 năm 1281, khi hạm đội chủ lực do tướng Phạm Văn Hổ chỉ huy đã đến, hai hạm đội của nhà Nguyên hợp nhất tại vịnh Hakata, tạo thành một thành phố nổi khổng lồ trên biển, và một trận đánh quyết định sẽ là không thể tránh khỏi. Khi sự chuẩn bị của quân Nguyên đã sẵn sàng, nhưng không ai ngờ rằng định mệnh lại không nằm trong tay con người. Ngày 15 tháng 8 năm 1281, cơn cuồng phong bất ngờ ập đến. Những con sóng cao như núi đánh thẳng vào mạn thuyền, gió xé toạc những cánh buồm và bẻ gãy những cột buồm cao vút. Cả một hạm đội khổng lồ giờ đây biến thành những món đồ chơi dễ vỡ trước cơn giận dữ của thiên nhiên. Hàng nghìn con tàu, nhiều chiếc được đóng vội vàng, bị sóng đánh tan thành mảnh vỡ, xác tàu và binh lính trôi nổi khắp mặt biển. Âm thanh của cơn bão cùng tiếng kêu gào tuyệt vọng của hàng vạn binh lính hòa tan vào tiếng sóng biển gầm thét. Khi tiếng gào thét hung tợn của bão tố dần tắt lịm, một sự tĩnh lặng rợn người bao trùm lấy mặt biển, để lộ ra khung cảnh của một tận thế kinh hoàng dưới ánh bình minh xám xịt. Hạm đội khổng lồ từng hùng vĩ tưởng chừng bất khả chiến bại, giờ chỉ còn là những bộ xương tàu vỡ nát, những mảnh gỗ tan hoang trôi rạt, vài trăm con tàu mong manh, rách nát, vật lộn vô vọng giữa làn nước dữ dội, như những bóng ma còn sót lại của một tham vọng vĩ đại. Hơn 10 vạn sinh mạng, những chiến binh tinh nhuệ, những thủy thủ can trường mang trong mình khao khát chinh phục thế giới, đã bị cuốn phăng vào vực thẳm biển sâu, nằm yên lặng vĩnh viễn ngoài khơi Hakata. Đó không chỉ là sự mất mát về quân số, thảm bại nghiệt ngã này đã nghiền nát không thương tiếc giấc mộng bành trướng Đông Hải của Đại Hán Hốt Tất Liệt, xé toạc tấm màn kiêu hãnh của đế quốc. Và một lần nữa, từ bầu trời u ám, Kamikaze, thần phong huyền thoại, ngọn gió định mệnh của thần linh lại cuồn cuộn đổ xuống. Nó không chỉ là một cơn bão, đó là bàn tay vô hình của các vị thần, một sức mạnh siêu nhiên bất khả kháng, đã càn quét, nhấn chìm kẻ thù và vững vàng bảo vệ đất nước mặt trời mọc khỏi bờ vực diệt vong. Bạn nghĩ thất bại ở Nhật là dấu chấm hết? Không, đó chỉ là điểm khởi đầu cho cuộc đối đầu khốc liệt tiếp theo. Hãy đăng ký kênh và tiếp tục dõi về phương Nam, nơi một hạm đội khác của Đại Nguyên đang càn quét Chiêm Thành. Trong khi ấy, bầu không khí ở Đại Việt bắt đầu đặc quánh một nỗi lo âu vô hình. Những cánh én sứ giả Nguyên cứ liên tục bay đến, mang theo những chiếu thư đòi hỏi ngang ngược, những lời lẽ phô trương quyền uy, nhưng ẩn chứa sau đó là ý đồ thăm dò và đe dọa. Hốt Tất Liệt với dã tâm thâm độc, thậm chí đã dựng lên một An Nam quốc vương bù nhìn là Trần Di Ái, hòng gieo rắc mầm mống chia rẽ ngay trong lòng triều Trần. Cùng lúc đó, ở phía Nam,
những đám mây đen chiến tranh đã thực sự hình thành. Chiêm Thành không chỉ là một vương quốc ven biển trù phú, mà còn là yết hầu chiến lược, là bàn đạp hoàn hảo để tạo thế gọng kìm, siết chặt Đại Việt từ phương Nam. Viên tướng được giao trọng trách mở màn cho nước cờ hiểm độc này chính là Toa Đô, một mãnh tướng dày dạn trận mạc, ánh mắt nhuốm màu kinh nghiệm và ý chí sắt đá. Dưới trướng Toa Đô, một đạo quân nguyên hùng mạnh với 10 vạn quân thủy bộ và 1.000 chiến thuyền đã xé toạc mặt biển, cuồn cuộn đổ bộ lên bờ biển Chiêm Thành vào đầu năm 1282. Một đạo binh cuồng nộ, mang theo sức mạnh đủ để thay đổi vận mệnh cả một vương quốc. Mục tiêu tức thì của Toa Đô không gì khác ngoài kinh đô Đồ Bản, một thành phố kiên cố với những bức tường sừng sững thách thức thời gian và một hệ thống phòng thủ phức tạp. Toa Đô nhanh chóng triển khai chiến thuật bao vây và tấn công tổng lực. Từ mặt nước, tướng Trần Trọng Đạt dẫn đầu đội thuyền áp sát cửa Bắc Thành, biến mặt sông thành bại lửa với những đợt hỏa khí và cung nỏ dồn dập. Tiếng cung tên xé gió, tiếng lửa nuốt chửng gỗ đá, hòa quyện thành một bản giao hưởng chết chóc giận người, cuồn cuộn lan trên mặt nước. Cùng lúc đó, từ phía Đông Thành, tướng Trương Bàn tung đạo bộ binh tinh nhuệ vào cuộc. Họ là những con mãnh thú khát máu, mở những đợt tấn công như sóng thần vào cổng thành. Tiếng la hét xé tai, tiếng binh khí va chạm rợn người, tiếng máy bắn đá gầm rú vang vọng như tiếng sấm thịnh nổ khắp chiến trường. Quân Nguyên với kỷ luật thép và sức mạnh áp đảo, dồn ép quân Chiêm phải lùi dần, từng tấc đất đều bị nhuộm máu. Cuộc chiến kéo dài, dai dẳng và khốc liệt. Quân Chiêm chống trả quyết liệt, mỗi tấc tường thành đều là một nấm mồ đẫm máu. Tuy nhiên, trước sức ép liên tục như sóng vỗ bờ của đạo quân Nguyên hùng hậu và chiến thuật vây hãm không kẽ hở, cuối cùng kinh thành Đồ Bản cũng không thể đứng vững. Cánh cổng thành đổ sập trong tiếng gầm đổ nát, và binh lính Nguyên như dòng lũ vỡ bờ tràn vào, biến thủ phủ rực rỡ một thời thành một chiến trường đẫm máu và tan hoang. Song định mệnh chưa dừng lại ở đó. Vua Chiêm Thành là Chế Mân đã kịp thời rút quân lên vùng núi hiểm trở, biến mình thành một bóng ma ẩn hiện, quyết tâm duy trì cuộc kháng chiến du kích. Điều này đặt Toa Đô vào một tình thế ngặt nghèo, đầy thử thách. Dù đã chiếm được kinh đô, quân Nguyên vẫn bị kìm chân bởi những cuộc tập kích bất ngờ, từng chút một tiêu hao lực lượng và tinh thần. Toa Đô và các tướng sĩ của ông buộc phải căng mình, giữ vững các cứ điểm đã chiếm đóng và đối phó với sự quấy phá liên tục của những chiến binh Chiêm Thành ẩn mình trong rừng sâu. Cùng lúc ấy, tại kinh đô Thăng Long, những tin tình báo cuồn cuộn đổ về triều đình như những đợt sóng dữ, không ngừng nghỉ xé tan màn bình yên giả tạo. Từ tiếng chống trận rền vang của hạm đội Nguyên đang nghiền nát Chiêm Thành ở phương Nam, đến bóng quân kỳ giằng giặc của hàng chục vạn binh sĩ Mông Cổ đang rầm rập tập kết nơi Vân Nam hiểm trở và lưỡng quảng rộng lớn ở phía Bắc. Cùng lúc, hành động trắng trợn phong vương cho Trần Di Ái, biến y thành con bài lật lọng, đã xé toạc mọi vỏ bọc, phơi bày trần trụi, dã tâm nuốt trọn Đại Việt của Đại Hãn Hốt Tất Liệt. Chiến tranh không còn là một nguy cơ xa xôi, nó đã biến thành một định mệnh nghiệt ngã, một bức tường thép sừng sững chắn ngang vận mệnh quốc gia. Khắp cõi Đại Việt, không khí căng như dây cung, bởi hiểm họa ngàn cân treo sợi tóc đang trực trở. Tháng 10 năm 1282, trong bối cảnh lịch sử đầy dông bão ấy, Thượng Hoàng Trần Thánh Tông và Hoàng đế Trần Nhân Tông, hai vị minh quân lỗi lạc, đã triệu tập hội nghị bình than lịch sử. Tại nơi sông nước mênh mông linh thiêng này, những huyền thoại của triều đại đã tề tựu. Hưng Đạo Vương Trần Quốc Tuấn uy dũng, Chiêu Minh Vương Trần Quang Khải tài ba, Chiêu Quốc Vương Trần ích tắc thông tuệ, Chiêu Văn Vương Trần Nhật Duật kiệt xuất, Bảo Nghĩa Vương Trần bình trọng kiên trung. Cả ba người con của Hưng Đạo Vương, Hưng Vũ Vương, Hưng Trí Vương, Hưng Hiếu Vương, những hạt giống anh hùng của tương lai cũng đều có mặt. Đặc biệt, Nhân Huệ Vương Trần Khánh Dư, dù từng phải nếm trải sự phế truất, mất chức vì tội thông dâm với công chúa Thiên Thủy, vợ của Hưng Vũ Vương Trần Quốc Nghiễn, cũng được Thượng Hoàng Thánh Tông tạm tha và triệu về họp. Sự hiện diện của ông là minh chứng cho tinh thần đại xá, gạt bỏ tư thù vì vận mệnh quốc gia. Giữa bốn bể sông nước mênh mông, mỗi lời bàn bạc đều nặng trĩu một tiếng lòng trăn trở. Cái cớ mượn đường đánh Chiêm Thành thực chất chỉ là kế giả đạo phạt quắc, hiểm độc của Hốt Tất Liệt. Trong hội nghị, Trần ích tắc kín đáo nghiêng về chủ hòa, còn Hưng Đạo Vương ánh mắt rực lửa, dứt khoát chủ chiến. Giữa những ý kiến trái chiều, tinh thần và mỗi ánh mắt đều ánh lên một quyết tâm sắt đá. Nơi đây, họ đã cùng nhau tìm ra quyết sách sống còn, đối mặt với cơn bão nguyên đang cuộn tới, sẵn sàng viết nên trang sử mới cho Đại Việt. Cơn cuồng phong đã cận kề, và Đại Việt đã sẵn sàng
nghênh đón